Chào mừng các bạn đến với kênh Wendy's Embroidery. Trong video lần này, mình sẽ chia sẻ với các bạn mũi móc xích và hai biến thể khác của mũi thêu này là mũi móc xích luồn chỉ và mũi móc xích dày, cùng với ứng dụng thêu quả đu đủ và thêu chữ. Để dễ thực hành mũi thêu, các bạn vẽ lên vải 3 đường thẳng song song theo chiều thẳng đứng. Đầu tiên, hãy cùng mình thực hiện thêu đường thẳng thứ nhất bằng mũi móc xích. Các bạn nên thêu từ trên xuống theo hướng tiến về phía người thêu. Bước 1. Đâm kim lên ở điểm bắt đầu đường thẳng, tạo một vòng chỉ trên bề mặt vải. Bước 2. Đâm kim xuống trở lại ngay tại điểm đâm kim lên vừa nãy. Bước 3. Đâm kim lên tại điểm cách điểm bắt đầu đường thẳng một khoảng cách. Đây cũng chính là độ dài của mũi thêu. Kim trong vòng chỉ, kéo chỉ vừa phải sao cho vòng chỉ cố định trên mặt vải, trông như hình giọt nước. Tiếp tục thực hiện bằng cách lặp lại các bước 2 và 3. Lưu ý giữ cho độ dài của các mũi thêu móc xích đều nhau. Các bạn liên tục thực hiện cho đến cuối đường thẳng. Mũi móc xích là một mũi thêu cơ bản, được dùng để thêu các đường thẳng, đường cong, thêu chữ và thêu phủ bề mặt bằng cách thực hiện nhiều đường thêu sát vào nhau. Các bạn kết thúc đường thêu bằng cách đâm kim ngoài vòng chỉ của mũi thêu cuối cùng để cố định mũi thêu. Tiếp theo, hãy cùng mình thực hiện luồn chỉ cho mũi móc xích. Đầu tiên các bạn cần thêu một đường thẳng với mũi móc xích. Sau đó sử dụng chỉ thêu có màu sắc tương phản để thực hiện luồn chỉ. Bước 1. Đâm kim lên ở vị trí đầu của mũi thêu đầu tiên. Bước 2. Đưa kim từ trái sang phải luồn dưới vòng chỉ của mũi thêu móc xích nhưng không đâm vào vải. Bước 3. Kéo chỉ nhẹ nhàng cho đến khi sợi chỉ bó lại vòng chỉ của mũi thêu móc xích. Các bạn tiếp tục thực hiện bằng cách lặp lại bước 2 và 3. Để luồn chỉ dễ dàng và tránh kim đâm vào vải, các bạn có thể đưa đuôi kim luồn dưới vòng chỉ thay vì dùng mũi kim. Các bạn cũng có thể thực hiện luồn chỉ từ phải sang trái tùy theo chiều thuận nhất với các bạn. Để kết thúc, các bạn đâm kim xuống ở cuối mũi móc xích cuối cùng và giấu múi chỉ. Cuối cùng, các bạn hãy cùng mình thực hành mũi móc xích dày hay còn gọi là mũi thắt bím. Các bạn thực hiện từ trên xuống tương tự như với mũi móc xích. Bước 1. Đâm kim lên tại điểm bắt đầu đường thẳng, thực hiện một mũi thêu thẳng nhỏ theo chiều thẳng đứng. Bước 2. Đâm kim lên tại điểm cách điểm đâm kim xuống để hoàn thành mũi thêu thẳng ban nãy một khoảng cách nhất định. Đây cũng chính là khoảng cách giữa các mũi thêu, tạm gọi là khoảng cách A. Đưa kim luồn chỉ dưới mũi thêu thẳng vừa nãy, sau đó đâm kim xuống tại điểm đâm kim lên lúc nãy, tạo một vòng chỉ đầu tiên. Có thể luồn chỉ từ trái sang phải hoặc từ phải sang trái theo chiều thuận nhất với bạn. Bước 3. Đâm kim lên tại điểm cách điểm vừa đâm kim xuống đúng bằng khoảng cách A. Cũng đưa kim luồn chỉ dưới mũi thêu thẳng ban đầu, sau đó đâm kim xuống ngay tại điểm đâm kim lên lúc nãy, tạo vòng chỉ thứ hai. Bước 4. Đâm kim lên tại điểm cách điểm vừa đâm kim xuống bằng khoảng cách A, đưa kim luồn dưới hai vòng chỉ vừa thực hiện trước đó và đâm kim xuống trở lại tại điểm vừa đâm kim lên. Thực hiện tiếp tục bằng cách lặp lại bước 4. Để dễ dàng luồn kim dưới các vòng chỉ mà không đâm kim vào vải, các bạn có thể luồn bằng đuôi kim thay vì dùng mũi kim. Các bạn cố gắng giữ cho độ dài của các mũi thêu đều nhau. Nếu chưa quen với mũi thêu, các bạn có thể chấm lên trên đường cần thêu để đánh dấu các khoảng cách đều nhau. Mũi móc xích dày hay còn gọi là mũi thêu thắt bím được dùng để thêu các đường thẳng hoặc cong. Một trong các ứng dụng phổ biến khác của mũi thêu này là thêu chữ. Cứ như vậy, các bạn tiếp tục thực hiện mũi móc xích dày cho đến khi hoàn thành đường thẳng. Vậy là chúng ta vừa điểm qua 3 biến thể của mũi móc xích. Sau đây, hãy cùng mình ứng dụng 3 biến thể này trên một mẫu thêu có hình quả đu đủ bổ đôi và dòng chữ papaya nhé. Đầu tiên, mình thực hiện thêu lớp vỏ của quả đu đủ bằng mũi móc xích luồn chỉ để mô tả sống động màu sắc của quả đu đủ đang chín. Các bạn thêu mũi móc xích trên đường vẽ quả đu đủ với màu xanh lá non. Mình dùng mã màu 472 của DMC.
Các bạn cố gắng xác định kích cỡ của mũi thêu móc xích phù hợp với độ lớn của mẫu thêu, tránh mũi thêu quá to hoặc quá nhỏ sẽ làm cho mẫu thêu thành phẩm kém hài hòa và đẹp mắt. Các bạn khéo léo kết thúc mũi thêu cuối cùng bằng cách đâm kim xuống bên ngoài vòng chỉ, nhưng ở tại vị trí bắt đầu của mũi thêu đầu tiên. Tiếp theo, mình thực hiện luồn chỉ bằng cách đâm kim lên bên trong đường thêu móc xích hình quả đu đủ tại vị trí bắt đầu mũi thêu đầu tiên. Thực hiện luồn kim dưới các vòng chỉ của đường thêu móc xích theo hướng từ bên ngoài vào bên trong. Mình dùng màu cam vàng, mã màu 742 của DMC. Như vậy, quả đu đủ sẽ có lớp vỏ xen kẽ màu xanh non và màu cam vàng, trông rất sống động và tự nhiên. Sau khi hoàn thành lớp vỏ, chúng ta sẽ lần lượt thêu lấp đầy phần thịt quả bên trong bằng các đường thêu móc xích sát vào nhau. Trong mẫu thêu ứng dụng của video lần này, vì hiệu ứng màu sắc góp phần quan trọng tạo nên vẻ sống động của mẫu thêu thành phẩm, nên mình sẽ chia sẻ cụ thể tông màu mình sử dụng kèm với mã màu chỉ cụ thể. Với đường thêu sát lớp vỏ, mình vẫn tiếp tục sử dụng mã màu 742. Mình thực hiện một đường thêu móc xích bắt đầu từ giữa phần thịt quả đi lên để mô phỏng đường dẫn từ cuốn quả. Bí quyết thực hiện tốt mũi móc xích để lấp đầy bề mặt là các đường thêu phải thật sát vào nhau để có thể phủ kín bề mặt tối đa, đồng thời kích cỡ của các mũi thêu trên đường thêu cũng như trên cùng một hình mẫu thêu phải thật đều nhau. Tiếp theo, mình dùng màu cam nhạt, mã màu 741 của DMC để thực hiện đường thêu móc xích thứ hai. Mục đích là để tạo được hiệu ứng màu sắc của quả đu đủ vừa chín tới, có lớp vỏ vàng cam, phần thịt quả có màu cam đậm dần từ ngoài vào trong. Tiếp đến, mình sẽ thực hiện liên tục 3 đường thêu móc xích với màu cam đậm, mã màu 740 của DMC.
Đến đây, các bạn có thể thấy quả đu đủ trông ngày càng sống động hơn đúng không nào? Ở hai đường thêu tiếp theo, mình sẽ quay trở lại với màu cam nhạt, mã màu 741 để bắt đầu vào phần ruột của quả đu đủ. Ở đường thêu kế tiếp, mình dùng màu cam vàng, mã màu 742. Mục đích là thể hiện phần ruột quả, chuyển từ màu cam sang màu vàng và nhạt dần. Phần ruột quả, mình thực hiện các đường thêu móc xích lần lượt với màu vàng, mã màu 743 và màu vàng nhạt, mã màu 744 của DMC. Đến đây, quả đu đủ trông đã thật đẹp mắt rồi phải không các bạn? Bây giờ, mình sẽ thêu phần hạt đu đủ bằng mũi sa hạt với màu nâu đậm, mã màu 3371. Mình thực hiện thêu lấp đầy toàn bộ quả đu đủ bằng mũi móc xích, sau đó mới thêu phần hạt quả bằng cách thực hiện mũi sa hạt đè chồng lên phần ruột chính giữa. Thứ nhất là để tạo hiệu ứng tự nhiên cho quả đu đủ, xen giữa hạt là phần thịt của ruột quả. Thứ hai là giúp các bạn nhìn rõ hiệu ứng lấp đầy với mũi thêu móc xích kết hợp với phương pháp phối màu chỉ cho mẫu thêu. Để phần hạt quả trông tự nhiên, các bạn thêu mũi sa hạt ngẫu nhiên bên trong phần ruột quả. Cuối cùng, các bạn thêu cuốn quả đu đủ bằng mũi bó bạc cùng màu nâu đậm dùng để thêu phần hạt quả. Để mẫu thêu được hài hòa hơn, mình thực hiện thêu chữ papaya theo hình vòng cung bên dưới hình quả đu đủ bằng mũi móc xích dày với màu nâu đậm 3371. Vì mũi móc xích dày đã có thể tự thân tạo hiệu ứng dày dặn cho đường thêu thành phẩm, cho nên mình chọn thêu chữ bằng chỉ đơn, một sợi chỉ mà thôi. Khi cần cách điệu một chút, các bạn có thể chọn thêu chữ bằng mũi móc xích dày. Chữ được thêu với mũi thêu này sẽ có hiệu ứng thắt bím chỉ, giúp chữ trông đều đẹp và rõ ràng.
Như vậy mình vừa hoàn thành mẫu thêu hình quả đu đủ bổ đôi với mũi móc xích và mũi móc xích luồn chỉ trong ứng dụng thêu lấp đầy, cùng dòng chữ bờ ba già với mũi móc xích dày ứng dụng thêu chữ. Mũi móc xích không quá khó, lại mang tính thẩm mỹ và ứng dụng cao. Nào, hãy cùng mình thực hành mũi móc xích và các biến thể luồn chỉ cũng như mũi móc xích dài nhé. Mến chúc các bạn thành công. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Hãy nhấn đăng ký để không bỏ lỡ các video tiếp theo. Hẹn gặp các bạn trong video lần tới.